xin trân trọng giới thiệu bài thơ Huế ơi, tác giả Hân Nguyễn, qua dòng ngâm Nguyễn Thị Lăng. Huế vẫn buồn như Huế vốn buồn, mà sao ta nhớ Huế luôn luôn. Huế lại buồn hơn chiều mưa xuống, ta ngỡ hồn ta ước mưa tuôn. Giữa chốn phồn hoa nhớ cô tiết phong trần phủ mờ sương, thấp thoáng bóng thuyền xưa đậu bên, như đã ngày qua tháng nhiều. Gió rét đến nao lòng, ôi kiếp ta phương mơ chẳng sống, ta nhớ Huế nhiều, Huế biết không. Huế diệu hiền thơ ngát dòng hương, phủ bóng che râm mấy nẻo đường, cho lá mê bay chiều muôn hương, đưa áo ai về giữa mù sương. Trong